Trên thực tiễn chúng ta thường mong muốn bán hàng, nhưng cái điều mà ta giúp được cho cái khách hàng đó mới là điều quan trọng. Xin chào tất cả những người bạn thân thiết với YouTube của Phạm Thành Long. Và ngày hôm nay chúng ta lại cùng gặp nhau trên chương trình Đối thoại với doanh nhân. Đây là một chương trình hoàn toàn mới, và nếu ở số 1 các bạn đã gặp những cái con người xây dựng đội nhóm vô cùng tốt để phát triển kinh doanh của mình, thì ở số 2 của chương trình Đối thoại doanh nhân này chúng ta gặp một con người, một doanh nhân đã từng được biết đến trong các chương trình của Phạm Thành Long. Anh không hề xa lạ, và có lẽ tôi sẽ để dành riêng cho anh tự giới thiệu với tất cả các bạn. Xin mời anh. Xin chào tất cả những anh chị đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Long. Và những anh chị đã biết được rằng là Phạm Thành Long là một trong những diễn giả luật sư rất là nổi tiếng, và bên cạnh là một người truyền cảm hứng vô cùng mạnh mẽ, đã làm thay đổi rất nhiều những con người, thậm chí là rất là nhiều những nghìn người trên đất nước Việt Nam. Và đấy là một điều vô cùng tuyệt vời, và rất nhiều anh chị đã nhận được những giá trị từ Phạm Thành Long. Và tôi cũng vậy, tôi được theo anh Long, biết đến anh từ những khóa học đánh thức giàu có, và cho đến thời điểm hiện tại thì sau những từng đó năm thì với những cái điều mà tôi học được từ đó, bởi anh Long có rất là nhiều những cái chương trình truyền cảm hứng, đó đánh thức giàu có, rồi sales success system, internet marketing, bên cạnh nữa còn có một vài những cái khóa học ví dụ như là Eagle. Thì những cái điều này nếu như bạn có mặt ở trong đó thì các bạn sẽ cảm thấy rằng đấy là một điều vô cùng tuyệt vời, bởi vì như là những ở trong đó nó sẽ rất có những cái suy nghĩ, có những chiến lược, có những rất là nhiều những cái điều, những cái sự sáng tạo ở đó. Bên cạnh thì các bạn còn được join vào với một cái hệ thống group nó rất nhiều những doanh nhân ở khắp trên mọi miền cả nước. Và cái điều mà nữa mà ở đây đó là họ rất là nhiều những năng lượng, họ có những cái thói quen sống, họ có những cái kinh nghiệm sống vô cùng tuyệt vời. Thì đó là cái điều mà tôi được biết đến anh Long. Và xin cảm ơn lời giới thiệu của anh. Và cũng thưa quý khán giả đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Long, để theo dõi những cái câu chuyện này, các bạn đừng quên bấm nút đăng ký, chia sẻ và liên tục theo dõi những chương trình, những kênh video của Phạm Thành Long, bởi vì nó đem đến cho tất cả chúng ta những cái kiến thức vô cùng tuyệt vời trong cuộc sống, trong kinh doanh, và ngay cả những cái việc đối nhân xử thế hàng ngày của một doanh nhân, để làm sao chúng ta vững tin trong cuộc sống hiện nay. Quay trở lại với chương trình ngày hôm nay, thưa anh Mạnh, chúng tôi được biết rằng là khởi nguồn của anh là nghề kinh doanh ô tô, đúng không ạ? Nếu như đặt một câu hỏi so sánh trước khi đến với chương trình của Phạm Thành Long, cập nhật những kiến thức mà luật sư diễn giả Phạm Thành Long đem đến cho rất nhiều người, trong đó có anh, và cho đến thời điểm hiện nay, thì cái lĩnh vực kinh doanh của anh có tốc độ phát triển như thế nào? Anh có thể khoe với tất cả mọi người. Vâng, rất là cảm ơn anh Minh và cảm ơn những người bạn đang theo dõi cái video này. Thực ra là tôi đến được có ngày hôm nay là bởi vì khi tôi theo học anh Long thì cái lúc đó tôi là một người sửa chữa, và nó cũng không có cái điều gì phát triển cả, ở một cái vùng quê rất là xa xôi, đó là cái khu vực Kỳ Phú Đại Từ. Lúc đó thì mình cũng không có cái tư duy của cái người kinh doanh, và lúc đó mình chỉ là người sửa chữa. Nhưng mà sau khi gặp anh Long, anh có nói rằng là như này, nếu như bạn có muốn phát triển được thì bạn phải kinh doanh. Bên cạnh đó, nếu bạn phát triển được thì công nghệ internet là một điều bạn phải áp dụng vào. Và qua cái đó thì sau qua quá trình chỉ có vài năm thì cái tốc độ phát triển, cái doanh số của tôi nó tăng lên gấp tức là nó khoảng tầm 15 đến 16 lần, thậm chí có thể là hơn. Các bạn hãy tưởng tượng rằng là khi mà cái tư duy đến ở đây đối với anh Long nó có một cái điều là như này, khi chúng ta không có niềm tin thì chúng ta sẽ không làm được. Nhưng với anh Long, với những cái công cụ, với chiến lược, với công thức mà anh đem lại đến cho những cái lớp học như vậy, thì cái con người ta biến đổi ở ngay trong cái lớp học đó như vậy. Và đặc biệt nữa là không phải một mình cá nhân tôi, và rất nhiều những người cũng đang biến đổi hàng ngày và đang có rất là nhiều trải nghiệm, đang xem trên YouTube, đúng không các bạn? Và những người đang xem được những cái video YouTube từ trước khi mà xem được cái video này, các bạn cũng đang biến đổi, đúng không nào? Và nếu như anh chị có những biến đổi như vậy thì có thể comment bên dưới cái video này, và để chúng tôi sẽ tiếp tục cái câu chuyện. Vâng, và chúng tôi đã biết là anh đây cũng không phải là lần đầu tiên anh tham gia với Eagle Game, đúng không ạ? Đúng ạ. Lý do gì khiến anh quay trở lại đây? Thực sự ra là có một cái tư duy ở trong cái suy nghĩ mà để chúng ta có thể giàu, và suy nghĩ của rất nhiều những người thành công trên thế giới, và anh Long đến anh chia sẻ đối với những doanh nhân thời điểm hiện tại, đó là cái sự nỗ lực liên tục tiến lên, và cái học hỏi là học cả đời. Đôi khi chúng ta cứ nghĩ rằng như này, đấy cái quan điểm của cá nhân tôi thôi, là khi chúng ta nghĩ rằng là chúng ta tốt nghiệp cái bằng đại học thì chúng ta đã nghĩ là nó hoàn thành con đường đại học. Nhưng mà trên thực tiễn ra, nếu như khi bạn bước vào kinh doanh, bạn bước vào cuộc sống với những cái chân lý và triết lý, thì thực sự ra mà nói là học là trọn đời, và luôn luôn mở rộng mình ra để có thể cung cấp những giá trị. Bên cạnh nữa, anh Long anh có là cái người truyền cảm hứng và cho bản thân mình nhận ra được là cái sứ mệnh cuộc đời của mình là gì, và giúp đỡ xã hội là như thế nào và cộng đồng ra sao.
Vâng, tôi cũng đã xem những cái livestream của anh ở trên Facebook của anh khi anh bán những chiếc xe hơi cũ, đúng không ạ? Vâng, nếu mà gọi là diêm dúa thì những cái livestream đấy thì không hề diêm dúa một chút nào. Nó giống như là một cô gái ở thôn quê đó, vâng, chứ không phải là một hoa hậu nào đấy cả. Đấy, nhưng mà có một cái rất hay là thế này, anh càng chia sẻ như thế thì không chỉ lượng view, lượng xem, lượng chia sẻ của anh nhiều, mà cái quan trọng cái doanh số của anh nó lại ngày càng tăng. Bí quyết của anh ở đây là cái gì? Trên thực tiễn ra mà nói là chia sẻ với anh Minh cộng với các bạn đang theo dõi cái video này, cái điều mà cái bí kíp ở đây anh Long anh cũng có chia sẻ rất là nhiều. Đó là trên thực tiễn chúng ta thường mong muốn bán hàng, nhưng cái điều mà ta giúp được cho cái khách hàng đó mới là điều quan trọng. Chúng ta phải tìm đến những cái giải pháp. Thì ở trong cái chiến lược mà Eagle Game ấy, anh Long anh nói rất là nhiều điều, và mỗi một cái lớp Eagle Game đó thì nó là một chiến lược hoàn toàn mới, và anh update thường ngày những cái chiến lược vào đấy. Thì có một cái chiến lược xuyên suốt ở đây, đó là bạn phải giải quyết được vấn đề, hay là bạn phải mang được cái giải pháp cho cái người tiêu dùng, thì nó mới là cái điều mà giúp ích được, và cái sản phẩm đó mới có ích cho người dùng. Đấy là cái gì thì bởi vậy cho nên doanh số nó mới tăng, và anh Long anh luôn luôn nói điều này. Vâng, dường như đấy là điều anh cũng rất tâm đắc, đúng không ạ? Vâng, thưa các bạn, rõ ràng là khi đến với một chương trình đào tạo, đặc biệt là đào tạo về kinh doanh, không chỉ là một lần, mà chúng ta nên luôn luôn quay lại để làm mới mình, làm mới các phương thức của mình. Ví dụ đối với anh Mạnh mà chúng ta đang trò chuyện đây, quay trở lại với chương trình Eagle Game, không chỉ đơn giản là chúng ta tìm được những cái phương thức kinh doanh mới, mà chúng ta có thêm được những kết nối mới, đúng không ạ? Và chúng ta có thêm được những cái phương thức phù hợp với cả xu thế thị trường hiện nay. Đây cũng là một điều mà chúng tôi muốn nhắn gửi với tất cả những học viên đã từng theo học, đang và sẽ theo học các chương trình của Phạm Thành Long. Luôn luôn có cái mới trong các chương trình của Phạm Thành Long. Và xin hẹn gặp lại tất cả những người yêu mến kênh YouTube của Phạm Thành Long ở những chương trình tiếp theo. Đừng quên đăng ký, chia sẻ và tiếp tục xem những kênh video của Phạm Thành Long. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.